Chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là thứ Hai, ngày 9 tháng 3 năm 2026. Tuần rồi, mình có đọc một cuốn sách rất hay. Cuốn sách nói về các vấn đề trong học tập và làm việc. Trong đó có một nội dung mà mình muốn chia sẻ lại với các bạn. Có một câu hỏi mà rất nhiều người từng tự hỏi bản thân. Tại sao mình học rất nhiều nhưng vẫn không tiến bộ? Tiến bộ có nghĩa là năng lực và khả năng của bạn ngày càng tốt lên. Có thể bạn cũng đã từng trải qua cảm giác này. Bạn dành nhiều thời gian để học. Bạn đọc sách, nghe podcast, nghe giáo viên giảng hoặc làm bài tập. Nói tóm lại, bạn học rất chăm chỉ. Nhưng sau một thời gian, bạn nhận ra rằng khả năng của mình không thay đổi nhiều. Trong tiếng Việt, chúng ta có một cách nói rất thú vị, đó là dậm chân tại chỗ. Dậm chân tại chỗ có nghĩa là không tiến lên phía trước, giống như khi bạn bước đi, nhưng cơ thể hoàn toàn đứng một chỗ, không di chuyển. Nếu việc học của bạn cũng giống như vậy, có thể bạn đang gặp một vấn đề nào đó trong cách học. Khi việc học hiệu quả, người học thường có một cảm giác rất rõ ràng. Họ cảm thấy rằng những kiến thức mới bắt đầu kết nối với nhau. Kết nối nghĩa là các thông tin không còn rời rạc nữa. Các thông tin bắt đầu liên quan và hỗ trợ lẫn nhau. Ví dụ, khi học một ngoại ngữ, bạn không chỉ nhớ từng từ riêng lẻ, mà bạn bắt đầu hiểu cách sắp xếp thứ tự các từ trong một câu. Bạn cũng có thể cảm thấy rằng kiến thức của mình trở nên có hệ thống. Hệ thống nghĩa là mọi thứ được sắp xếp theo một trật tự rõ ràng và logic. Khi kiến thức có hệ thống, bạn sẽ hiểu vấn đề sâu hơn và nhớ lâu hơn. Nhưng nếu bạn không có cảm giác này thì bạn nên dừng lại và suy nghĩ một chút. Một trong những nguyên nhân phổ biến khiến chúng ta không tiến bộ là chúng ta luôn giữ cách học cũ hoặc chúng ta luôn giữ những thói quen cũ. Ví dụ, nhiều người có thói quen kiểm tra điện thoại khi đang học. Họ chỉ định xem điện thoại một chút, nhưng cuối cùng lại mất rất nhiều thời gian. Những thói quen nhỏ như vậy có thể làm chúng ta mất tập trung. Nhà triết học người Anh Francis Bacon từng nói rằng nếu bạn luôn làm những gì bạn đã từng làm, thì bạn sẽ chỉ nhận được những kết quả giống như trước đây. Điều này có nghĩa là nếu cách học của bạn hôm nay giống hệt hôm qua, thì ngày mai cũng sẽ rất khó có sự thay đổi. Vì vậy, bạn hãy một lần nhìn lại cách học của bản thân. Sau đó, bạn suy nghĩ xem mình nên bắt đầu thay đổi thói quen không tốt nào nhé. Bạn cũng có thể gặp những người học tốt hay những người thành công ở xung quanh bạn để xin ý kiến của họ. Một nguyên nhân khác khiến chúng ta dậm chân tại chỗ là cách chúng ta đặt mục tiêu. Nhiều người bắt đầu một năm mới với rất nhiều kế hoạch và mục tiêu. Nhưng sau một thời gian, nhiều kế hoạch dần dần biến mất. Họ bỏ cuộc. Một giáo sư tâm lý học người Anh đã nghiên cứu những người thành công. Ông nói rằng những người thành công có một điểm chung. Đó là họ có kế hoạch rất cụ thể. Cụ thể nghĩa là rõ ràng và chi tiết, không mơ hồ. Ví dụ, nhiều người nói rằng họ muốn học ngoại ngữ tốt hơn. Đây là một mục tiêu tốt, nhưng nó khá chung chung. Chung chung có nghĩa là không rõ ràng và không có chi tiết cụ thể. Trong khi đó, những người thành công thường đặt mục tiêu như thế này. Mỗi ngày họ sẽ học 10 từ mới, hoặc mỗi ngày họ sẽ đọc 2 trang sách bằng ngôn ngữ mà họ muốn học. Khi mục tiêu được chia thành những hành động nhỏ và rõ ràng, việc thực hiện sẽ dễ dàng hơn. Có thể bạn không thiếu ý chí, chỉ là mục tiêu của bạn cần rõ ràng hơn một chút. Ngoài ra, không chỉ trong học tập, bạn cũng có thể đặt những câu hỏi trên cho công việc của mình. Nếu bạn thấy công việc của bản thân đang dậm chân tại chỗ, hãy một lần dừng lại và suy nghĩ. Bạn có thể thay đổi cách mình đang làm việc không? Bạn có thể đặt mục tiêu cho công việc rõ ràng hơn không? Hy vọng rằng tập podcast hôm nay sẽ giúp bạn suy nghĩ lại một chút về cách học, cách làm việc của mình.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Nếu thích nội dung này, nhờ bạn chia sẻ với mọi người và nhấn nút like cho mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.